Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi Lost Ruins of Anak. Trò chơi này có thể chơi được lên tới 4 người. Các bạn sẽ đóng vai các nhà khảo cổ học đi khám phá một hòn đảo kỳ bí bị bỏ hoang sau những ngày lênh đênh trên biển cả. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi khám phá hòn đảo này nhé. Để chuẩn bị bàn chơi, các bạn đặt bảng chơi chính và bảng tài nguyên ở giữa. Mỗi người sẽ nhận được một bảng người chơi tùy theo màu của mình. Ta có 5 loại tài nguyên, chính là chi phí để thực hiện các cái hành động ghi điểm trong game, gồm có đồng tiền, la bàn, ruby, mũi tên, bảng chữ. Cháo đều và đặt các miếng vùng đất cấp độ 1, cấp độ 2 đặt vào ô tương ứng, tương tự cho Guardian. Tiếp theo là các trợ lý, mình cũng cháo đều rồi chia làm 3 chồng bằng nhau. Tất cả các mặt bạc đều ngửa lên. Chú ý là các trợ lý phía dưới không được xem trước. Cuối cùng là Research Icon. Mỗi người chơi sẽ có một kính lúp và một quyển sách, cũng tùy theo màu của mình. Bảng chơi chính có 2 mặt tượng trưng cho đền thờ chim và đền thờ rắn, với luật chơi khác nhau. Đền thờ chim sẽ dễ chơi hơn cho người mới. Đầu tiên với các vùng đảo, chúng ta sẽ cháo đều tất cả các idol lên và đặt ngẫu nhiên vào từng vùng đất. Đặt một idol ngửa lên ở các vùng đất cấp độ 1. Với vùng đất cấp độ 2, mình sẽ đặt một idol ngửa và một idol úp. Ở tầng không dưới cùng, sẽ cần che bớt các ô có hình 2 chiếc ủng tùy vào số lượng người chơi. Nếu có 4 người chơi, chúng ta sẽ không cần phải che ô nào cả. Với 3 người chơi thì các bạn chọn ngẫu nhiên 3 miếng blocking và đặt che vào các vùng đất có hình tài nguyên tương ứng. Với 2 người chơi thì chúng ta phải che cả 5 vùng đất. Ở vùng đền thờ, mình sẽ đặt một miếng bonus ngửa lên vào mỗi vị trí có hình vuông. Chú ý, một số hình vuông sẽ có đánh số và chỉ được đặt vào nếu như có số lượng người chơi lớn hơn hoặc bằng với số in trên đó. Ở ô vuông trên cùng, đặt số lượng miếng bonus bằng với số lượng người chơi và úp xuống. Các temple title sẽ được đặt tương ứng thành các chồng với 3 hàng điểm là 11, 6 và 2. Lưu ý ở đây là có 6 chồng thì mỗi chồng chỉ đặt số lượng bằng đúng với số lượng người chơi. Cuối cùng là set up các lá bài. Đặt cây trượng mặt trăng vào đây tượng trưng cho vòng chơi đầu tiên. Có 3 loại lá bài. Thứ nhất là lá Fear. Tất cả các lá bài đều giống hệt nhau, mình sẽ đặt ngửa lên vào đây. Thứ hai là lá Artifact có màu xanh, mình cháo bài lên, đặt một lá ngửa lên đặt vào đây. Phần còn lại mình sẽ đặt úp xuống, đặt lên trên. Thứ ba là các lá bài item màu nâu, mình cũng cháo bài lên, đặt 5 lá ngửa lên vào phía bên phải của trượng mặt trăng. Tập bài còn lại mình cũng sẽ đặt úp xuống lên phía trên. Giờ chúng ta chuyển sang setup cho từng người chơi. Mỗi người chơi sẽ được phát 6 lá bài bao gồm 4 lá cơ bản có màu tương ứng với màu của người chơi, cộng với 2 lá Fear và 2 nhân vật nhà khảo cổ học. Tài nguyên được phát ban đầu tùy theo thứ tự của người chơi. Đồng hồ được sử dụng để đánh dấu ai là người đi đầu của round này. Cháo 6 lá bài lên, đặt úp xuống lên bảng người chơi, sau đó bốc 5 lá trên cùng lên tay, không để người chơi khác thấy. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu chơi. Trò chơi gồm có 5 vòng. Ở mỗi vòng chơi, các thành viên sẽ thay phiên nhau chơi theo chiều kim đồng hồ. Một vòng chơi kết thúc khi tất cả người chơi đều bỏ lượt. Với mỗi lượt, các bạn sẽ được chọn thực hiện một trong 7 hành động chính. Đầu tiên là Dig at a Site, cùng đi đào bới và tìm kiếm tài nguyên. Để thu thập tài nguyên, các bạn đi vào các vùng đất đã được khám phá. Mới đầu game, chúng ta chỉ có 5 vùng đất đã được mở sẵn ở tầng 0. Đầu tiên, phải trả chi phí di chuyển là 1 hoặc 2 chiếc ủng tùy vào vị trí mà bạn chọn. Ví dụ, nếu bạn muốn lấy một mũi tên, để trả một chiếc ủng, bạn chơi xuống một lá bài Fear. Tiếp đó, đặt một nhà khảo cổ học từ bảng chơi của bạn vào vùng đất và nhận tài nguyên tương ứng. Ngoài các vùng đất có sẵn ở cấp độ 0, các bạn thực hiện hành động khám phá vùng đất mới để có nhiều lựa chọn tài nguyên hơn. Mình sẽ giải thích thêm về chi phí di chuyển. Trên cả bản đồ có tổng 4 loại chi phí di chuyển là ủng, xe, thuyền và máy bay. Xe và thuyền có thể dùng để chi trả cho ủng, nhưng xe và thuyền không thể thay thế cho nhau. Máy bay có thể trả thay cho bất kỳ phương tiện nào. Ngoài ra, bạn còn có thể trả 2 đồng cho một phương tiện bất kỳ. Khi đặt nhân vật vào một vùng đất chưa khám phá, tức là vẫn còn miếng idol. Đầu tiên với vùng đất cấp độ 1, người chơi sẽ phải trả 3 la bàn, sau đó là trả chi phí di chuyển.
nhận về lợi ích in trên miếng idol, bạn phải thực hiện ngay hành động này. Trường hợp bạn không thực hiện được thì lợi ích sẽ mất hiệu lực. Ví dụ như nếu lợi ích là bốc thêm một lá bài nhưng bạn lại không còn lá bài nào để bốc thì hiệu ứng cũng sẽ mất. Sau đó bạn lật mặt sau của miếng idol và đặt vào bảng người chơi. Mỗi idol sẽ mang lại cho bạn 3 điểm ở cuối game. Ở trường hợp này ta đang khám phá vùng đất cấp độ 1, vì vậy ta sẽ lấy miếng vùng đất cấp độ 1 và đặt ngửa lên. Người chơi sẽ ngay lập tức được hưởng các hiệu ứng hoặc tài nguyên in trên đây. Sau đó lấy một miếng Guardian đặt ngửa lên phía trên. Có thể hiểu Guardian như một con quỷ và bạn cần phải trả chi phí để vượt qua nó. Phần này sẽ được trình bày sau. Với nước đi khám phá vùng đất thì đến đây bạn đã hoàn thành bước đi. Với vùng đất cấp độ 2 thì bạn phải trả 6 la bàn và trả 2 chi phí di chuyển. Bạn vẫn nhận lợi ích chỉ trên một miếng idol nhưng lại nhận được 2 miếng idol úp xuống đặt lên bảng người chơi. Tức là khám phá vùng đất này sẽ mang lại cho bạn 6 điểm cuối game. Lấy một miếng vùng đất cấp độ 2 từ chồng bài và đặt ngửa lên, nhận tất cả các tài nguyên in trên đó. Và tương tự đặt một Guardian từ chồng bài lên đây. Vừa rồi mình đã giới thiệu xong 2 hành động chính. Hành động số 1 là sử dụng nhân vật của bạn để đi vào những mảnh đất đã có sẵn để thu thập tài nguyên. Hành động số 2 là sử dụng nhân vật để khám phá vùng đất mới và thu được 3 điểm ở cuối game. Các vùng đất được khám phá ở round trước thì ở các round sau đó, bất cứ người chơi nào cũng có thể đi vào. Chỉ cần trả các chi phí di chuyển là có thể hưởng lợi ích tại đây. Lưu ý, mỗi vùng đất luôn luôn chỉ có một nhân vật được đứng. Sau khi thực hiện hành động số 1 hoặc hành động số 2 thì hiện nay nhân vật của bạn sẽ đang đứng ở trên một vùng đất nào đó. Trên vùng đất đó có thể có Guardian, mình sẽ gọi là quỷ. Và các bạn sẽ cần phải trả các cái chi phí in trên đó để thu phục con quỷ này. Các bạn lưu ý, thu phục quỷ là một hành động chính, nên nếu các bạn vừa khám phá vùng đất mới hay đi nhân vật vào đây thì phải chờ tới lượt sau mới được thu phục quỷ bằng cách trả các chi phí in trên đây và cầm quỷ về bảng chơi của mình ngửa lên trên. Mỗi Guardian sẽ mang lại cho bạn một lợi ích nhất định, ví dụ như bốc một lá bài, hủy một lá bài hay một biểu tượng di chuyển. Bạn có thể dùng ngay lập tức hoặc bất cứ lúc nào sau đó và chỉ được dùng một lần duy nhất. Sau khi dùng Guardian sẽ được úp xuống, một con quỷ mang lại cho bạn 5 điểm cuối game. Chi tiết mình sẽ nói kỹ hơn ở phần tính điểm. Vừa rồi mình đã trình bày 3 hành động chính liên quan tới việc đặt nhân vật lên bảng chơi chính. Bây giờ mình sẽ trình bày về 2 hành động liên quan tới lá bài, đó là mua và chơi lá bài. Như đã trình bày thì lá bài có 3 loại. Loại thứ nhất là lá phia sẽ mang lại cho bạn âm 1 điểm cuối game. Còn 2 loại lá bài là artifact và items. Mình có thể mua và chơi lá bài đó với những hiệu ứng trên đấy. Đầu tiên mình sẽ giới thiệu về cấu trúc lá bài. Bạn có thể sử dụng lá bài làm các phương tiện di chuyển bằng biểu tượng in ở góc trên cùng bên trái. Có những lá bài có 2 biểu tượng thì bạn có thể sử dụng cả hai hoặc chọn một trong 2 biểu tượng để sử dụng. Tiếp theo, chi phí mua bài được in ở phía dưới. Chi phí để chơi một lá bài chỉ áp dụng cho artifact và luôn luôn là một bảng chữ. Hiệu ứng của lá bài được trình bày ở giữa, bạn sẽ nhận được hiệu ứng này khi lá bài được chơi xuống. Sau cùng là điểm cuối game bạn sẽ nhận được nếu lá bài còn thuộc về bạn. Vì trong quá trình chơi sẽ có hiệu ứng hủy bỏ lá bài khỏi sở hữu của bạn. Trong game gọi là exile. Những lá bài này sẽ được đặt trả về bảng chơi chính vào tập bài exile tương ứng. Mỗi lượt chơi chính bạn chỉ được mua một lá bài. Nếu muốn mua thêm bạn phải chờ đến lượt tiếp theo. Bạn chỉ được mua các lá bài đang mở ra trên các row. Để mua một lá items, các bạn trả số lượng đồng tiền tương ứng in trên lá bài và cầm về đặt xuống dưới cùng của tập bài trên bảng chơi của bạn. Sau đó di chuyển các lá bài từ phải sang trái để lấp chỗ trống, rồi mở một lá bài mới từ chồng bài đặt vào vị trí bên phải ngoài cùng. Để mua một lá artifact, bạn trả số lượng la bàn tương ứng. Lá bài này sẽ ngay lập tức được chơi xuống và bạn được hưởng các hiệu ứng in trên đó mà không cần phải trả bảng chữ. Tương tự như là items, bạn cũng cần dịch chuyển các lá bài từ trái qua phải để lấp vào chỗ trống. Tuy nhiên, ở ví dụ này, round 1 chỉ có một lá artifact nên mình sẽ không cần di chuyển mà mở luôn một lá artifact mới từ chồng bài đặt vào đây. Giả dụ sau nhiều vòng chơi, đến round mới các bạn sẽ có một số lá bài mới mua trên tay. Với mỗi một lượt chơi, các bạn chỉ được chơi một lá bài.
Để chơi lá items, bạn sẽ không cần phải trả thêm chi phí gì, chỉ cần chơi xuống và thực hiện hiệu ứng. Để chơi một lá artifact, bạn sẽ cần phải trả một bảng chữ và thực hiện hiệu ứng chơi trên lá bài. Lưu ý, khi gặp biểu tượng lá phia, bạn sẽ buộc phải lấy thêm một lá phia từ chồng bài chung để vào khu vực của những lá bài đã chơi xuống của round hiện tại. Hành động thứ 6, Research, khám phá đền cổ. Mỗi người chơi có một kính lúp và một quyển sách để đi lên cao bằng cách trả các chi phí in phía trên. Quyển sách của bạn không bao giờ được vượt lên trên kính lúp của chính bạn. Hai vật này có thể ngang hàng. Kính lúp cũng có thể đi lên trước nhiều bước. Lưu ý, bạn không bị ràng buộc bởi vị trí của người chơi khác. Mỗi khi đi lên một bậc, bạn sẽ được hưởng lợi ích in ở phía bên phải, kính lúp sẽ hưởng lợi ích in ở phía trên, và quyển sách sẽ hưởng lợi ích in ở phía dưới. Ở hàng đầu tiên này, để đi lên trên, bạn có hai lựa chọn. Nếu bạn trả một la bàn và một mũi tên, kính lúp sẽ đi lên hàng trên và phải đứng ở ô mà bạn đã trả chi phí, và bạn sẽ nhận ngay được một đồng tiền. Lưu ý, với mỗi lượt đi, bạn chỉ được đi lên một hàng và chỉ được đi quyển sách hoặc la bàn. Giả dụ tới lượt sau, bạn muốn trả ruby để đi quyển sách lên trên, lúc này bạn sẽ được chọn một trong 3 trợ lý đang mở. Chi tiết về trợ lý mình sẽ giải thích ở phần tiếp theo. Để đi lên hàng tiếp theo, bạn chỉ có thể trả chi phí mà gắn liền với ô đang đứng. Ở vị trí hiện tại, kính lúp vẫn có thể đi lên được bằng cả hai đường, nhưng quyển sách sẽ chỉ đi lên được bằng một đường, bởi vì ô chi phí ruby không gắn liền với ô vuông của vị trí quyển sách đang đứng. Nếu ở một vị trí có miếng vuông phần thưởng, người chơi đầu tiên đi lên sẽ được hưởng lợi ích in trên đó và phải sử dụng ngay. Những lượt lên phía sau sẽ không còn phần thưởng ở vị trí đó nữa. Lúc này, kính lúp đỏ sẽ mang lại cho bạn một la bàn và bạn sẽ được bốc thêm một lá bài trên bàn chơi của bạn ngay lập tức. Nhưng nếu bạn không muốn bốc lá bài hoặc không có lá bài để bốc thì phần thưởng cũng sẽ bị mất và không thể giữ lại để sử dụng về sau. Bạn cần di chuyển kính lúp và quyển sách, càng lên cao phía trên sẽ càng ghi được nhiều điểm cuối game. Ở phần trên cùng của đền cổ, kính lúp của người chơi nào lên trước sẽ được điểm cao hơn. Riêng tại hàng này, mỗi vị trí chỉ được đặt một kính lúp. Khi lên tới đây, bạn sẽ được xem và chọn một miếng phần thưởng từ đây. Lợi ích này bạn cũng phải thực hiện luôn hoặc bỏ đi nếu không muốn dùng. Quyển sách thì tối đa sẽ dừng tại hàng này. Khi kính lúp đã ở vị trí này, bạn có thể mua các miếng đền ở phía trên. Mỗi lượt mua cũng được tính là một hành động chính. Bạn có thể mua bất kỳ miếng đền nào và mỗi lần chỉ được mua một miếng. Để lấy một miếng đền cao nhất, bạn sẽ phải trả toàn bộ chi phí in ở đây. Để lấy một miếng ở hàng 6 điểm, bạn có thể trả 2 ô chi phí bên trái hoặc 2 ô bên phải. Để lấy miếng đền điểm 2 thì bạn sẽ cần phải trả một trong 3 ô chi phí này. Bạn trả chi phí ở đâu thì bạn sẽ phải lấy miếng đền ở đó. Tiếp theo mình sẽ nói kỹ hơn về trợ lý. Khi quyển sách đi lên hàng 1, bạn sẽ được chọn một trong 3 trợ lý trên cùng từ chồng trợ lý chung và đặt xoay dọc về bảng người chơi của mình. Khi bạn sử dụng lợi ích của trợ lý thì bạn sẽ phải xoay ngang trợ lý ra để đánh dấu việc đã sử dụng. Khi quyển sách đi lên hàng thứ 2, bạn sẽ được chọn thêm một trợ lý nữa. Cả game thì bạn sẽ có tối đa là 2 trợ lý. Khi quyển sách đi lên hàng thứ 3 hoặc hàng thứ 4 thì bạn sẽ được chọn một trợ lý trên bảng chơi của mình để nâng cấp. Trợ lý đó sẽ được quay sang mặt vàng và xoay dọc lại, tức là bạn có thể dùng ngay lợi ích của mặt vàng trong round này. Như vậy, với mỗi lượt chơi, bạn sẽ chỉ được chơi một trong 6 hành động chính. Nếu bạn không muốn hoặc không thể thực hiện một hành động chính thì bạn sẽ phải chọn pass, tức là bỏ lượt ở round hiện tại và sẽ chỉ được đi tiếp ở round sau. Round sẽ kết thúc khi mà tất cả người chơi chọn pass. Ngoài hành động chính thì các bạn có thể kết hợp thực hiện thêm một hoặc nhiều hành động free trong mỗi lượt chơi của mình. Nhưng nếu chỉ thực hiện hành động free mà không có hành động chính thì bạn vẫn phải bỏ lượt ở round hiện tại. Hành động free là những hành động mà có hình tia sét, gồm có các hành động liên quan đến trợ lý khi chơi xuống lá bài cơ bản hoặc một số lá bài item. Sử dụng Guardian. Mỗi khi đẩy idol che lên một ô trống phía trên ở bảng người chơi, bạn sẽ được chọn bất kỳ một trong các lợi ích in bên trái. Các ô trống sẽ được che lần lượt từ trái qua phải. Kết thúc một round. Khi tất cả mọi người đều bỏ lượt thì một round mới sẽ được thực hiện như sau. Bỏ 2 lá bài bên cạnh cây trượng mặt trăng. Dịch cây trượng mặt trăng sang bên phải, đánh dấu một round mới. Cả game sẽ có tất cả là 5 round. Dịch các lá bài artifact nếu có sang bên phải sát trượng mặt trăng. Mở thêm các lá artifact mới thêm vào các ô trống từ trong ra ngoài. Với từng người chơi,
bạn sẽ thu nhân vật về. Nếu nhân vật đang đứng trên vùng đất có quỷ chưa được thu phục thì bạn sẽ phải nhận thêm một lá bài Fear vào phần bài đã chơi. Nếu vẫn còn lá bài chưa chơi trên tay thì người chơi có thể chọn giữ lại hoặc bỏ xuống phần bài đã chơi. Giả sử người chơi bỏ lá Fear xuống và giữ lại lá bài Artifact chưa chơi. Tiếp đó tráo toàn bộ lá bài đã chơi rồi đặt xuống dưới cùng của tập bài người chơi. Bốc lá bài mới cho round tiếp theo sao cho trên tay bạn chỉ có tổng 5 lá bài. Cuối cùng là xoay lại các trợ lý đang nằm ngang. Chuyển đồng hồ đi đầu cho người chơi tiếp theo chiều kim đồng hồ. Tổng điểm cuối game sẽ được tính dựa vào các mục sau. Đầu tiên là phần Research. Điểm của kính lúp và quyển sách sẽ phụ thuộc vào vị trí hiện tại của chúng ở cuối game. Điểm của kính lúp là ô màu tím phía trên. Điểm cho quyển sách là ô màu tím ở phía dưới. Nếu kính lúp dừng ở hàng trên cùng thì lấy điểm in ở vị trí tương ứng. Điểm đền đài là tổng điểm từ các miếng mà bạn đã thu thập được. Mỗi miếng idol sẽ mang lại cho bạn 3 điểm ở cuối game. Ngoài ra bạn sẽ được cộng điểm ở các ô in ở hàng này nếu chúng chưa bị che. Tổng điểm đã thu phục quỷ. Mỗi con quỷ được 5 điểm dù bạn đã dùng hay chưa dùng hiệu ứng của con quỷ đó. Tổng điểm trên các lá bài bạn có tại cuối game. Và cuối cùng mỗi lá Fear sẽ bị âm 1 điểm. Người chiến thắng là người có tổng số điểm cao nhất ở cuối game.